Chào các bạn, mình là Top Ngôn Tình đây. Trước khi xem video phiền các bạn dành ra 3 giây để ấn like video và đăng ký kênh để mình có thêm động lực ra nhiều video chất lượng hơn nữa nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Chúc các bạn một ngày mới vui vẻ. Sau khi trao nhau nụ hôn ngọt ngào này, Lệ Đình Xuyên liền nhanh chóng rời đi. Ở đây chỉ có quần áo của anh. Em mặc tạm trước, ngoan ngoãn đợi anh quay về. Cố Chi Du đáp lại lời anh rồi vui sướng nhảy lên giường. Yeah, Lệ Đình Xuyên thích mình, anh ấy thích mình, giống như nằm mơ, mình có thể tới thế giới này, thật là quá may mắn. Nhìn thấy Lệ Đình Xuyên đã rời đi, Tạ Giai Nghe lúc này liền nảy ra ý định tàn độc. Cố Chi Du, tôi nhất định sẽ giết cô. Ông nội nhìn thấy Lệ Đình Xuyên cuối cùng cũng tới thì cười giễu cợt chọc anh. Ha ha, trà của ông nội đã nguội rồi. Đường về phòng sao vậy à? Lệ Đình Xuyên vừa nhấc ghế ra vừa trả lời ông nội, cháu nói chuyện một chút với cô ấy. Ông nội cũng không chọc ghẹo anh nữa, bèn nói, vậy cuộc trò chuyện giữa vợ chồng, ông cụ này không nghe ngóng nữa. Có điều xem ra vì cô bé này, dạo gần đây cháu thay đổi không ít, bắt đầu trở nên giống chủ nhân của một gia đình rồi. Nghe thấy những lời này của ông, Lệ Đình Xuyên chợt cảm thấy ngượng ngùng. Trong khi đó, Cố Chi Du bên đây lại đang chuẩn bị đi vào giấc ngủ, cũng không biết anh ấy bao giờ mới về. Buồn ngủ quá, Tạ Giai Nghe giờ đây ở phía sau chậm rãi đi đến bên giường, trên tay cô còn cầm theo một con dao sắc nhọn, rất may Cố Chi Du kịp thời phát hiện ra. Tạ Giai Nghe đồng thời lúc này cũng nhanh chóng lao về phía cô. Cố Chi Du, đi chết đi. May mắn thay Cố Chi Du nhờ nhanh nhẹn đã né tránh được nhát dao kia mà thoát chết. Tạ Giai Nghe lúc này như hóa điên gào lên đầy hung tợn, đại thiếu gia là của tôi, tiện nhân như cô vậy mà dám cướp mất anh ấy. Tôi phải giết cô. Vừa hét cô vừa cầm dao nhào về phía Cố Chi Du. Nhìn thấy cô ta hóa điên như vậy, Cố Chi Du cũng chỉ còn cách bỏ chạy để bảo vệ cái mạng này trước. Vốn là muốn ép cô ta chủ động ra tay để lộ sơ hở, nhưng hình như cô ta còn điên rồ hơn miêu tả trong tiểu thuyết. Tạ Giai Nghe lập tức đuổi theo răn đe Cố Chi Du. Giết cô, đại thiếu gia vẫn sẽ thuộc về tôi. Ở bên phía của Lệ Đình Xuyên lúc này anh vẫn còn đang không biết chuyện gì xảy ra với cô mà ngồi trò chuyện với ông nội. Ông nội, vị trí gia chủ của nhà họ Lệ vốn thuộc về ba cháu và của cháu trước giờ cũng chưa định nhường cho người khác. Ông nội nghe anh nói liền phì cười trả lời, ha, cháu trai của ông nên có dã tâm như vậy, nhưng cho dù có ông nội ở đây, con đường này vẫn không dễ đi. Đợi ông nói xong, Lệ Đình Xuyên ngay lập tức nói cảm nhận của anh, cháu hiểu, vậy nên cháu đã nhịn nhiều năm, nhưng hôm nay cháu suýt nữa không thể bảo vệ người con gái cháu yêu, điều này khiến cháu đột nhiên ý thức tới cháu khả năng đã nhịn quá lâu rồi. Ông nội, cháu cần sự giúp đỡ của ông. Thấy anh đã chịu nhờ đến mình, ông nội cảm thấy rất vui liền hỏi, cháu ngoan. Cuối cùng cũng mở miệng với ông, nói cho ông nội biết rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Cố Chi Du giờ đây đã tiến được về phía cửa, nhưng xui cho cô cánh cửa lại không mở được. Tạ Giai Nghe nhìn thấy thì liền hả hê kêu lên, vô dụng thôi, tôi đã khóa trái cửa rồi, còn điều hết tất cả mọi người gần đây đi chỗ khác, không ai tới cứu cô đâu. Trước đó ở núi Thu Lâm để cô chạy thoát, đám người Phục Chân cũng không thể hủy hoại cô, ngược lại vẫn phải tôi tự ra tay. Nghe thấy Tạ Giai Nghe cuối cùng đã chịu thừa nhận, Cố Chi Du tức giận la lên, quả nhiên là cô làm. Tạ Giai Nghe, đồ điên, cô dám ra tay với tôi, Lệ Đình Xuyên tuyệt đối sẽ giết cô. Tạ Giai Nghe giờ đây liền bật cười khoái chí gào lớn, ha ha ha, cô yên tâm, tôi sẽ xử lý tốt mọi thứ, bao gồm cả xác của cô, giống như tự cô chạy trốn. Nói xong, cô liền cầm dao đâm nhanh về phía Cố Chi Du, nhưng đột nhiên Cố Chi Du lúc này liền hét lớn, ra tay. Một phát đạn rất nhanh và chuẩn xác bắn thẳng vào lưng của Tạ Giai Nghe, mà người nổ phát súng đó không ai khác chính là Tạ Oản Oản. Thiếu phu nhân, cô không bị thương chứ? Tạ Giai Nghe quay đầu sang nhìn Tạ Oản Oản, khuôn mặt thoáng hiện vẻ bối rối. Tạ Oản Oản, cô không phải, lẽ nào đây là cái bẫy? Nói xong cô cũng không còn sức nữa mà gục ngã ra sàn. Cố Chi Du lúc này chậm rãi cất tiếng, không sai, cô thật sự tưởng tôi không có phòng bị với cô à? Sau đó cô liền nhanh chóng ngồi xuống trước mặt Tạ Giai Nghe. Mọi thứ đều kết thúc rồi Tạ Giai Nghe. Tạ Giai Nghe giờ đây dù đã gục ngã nhưng cô vẫn cố chấp mắng chửi, đồ tiện nhân. Mà vốn dĩ Cố Chi Du biết trước điều này để đối phó là bởi lẽ vào khoảng nửa tiếng trước khi cô và Lệ Đình Xuyên còn đang ngồi trong trực thăng, Lệ Đình Xuyên lúc này đang nghe cuộc gọi của Tạ Oản Oản, ở bên kia không ngừng truyền đến thét cùng với lời nói của cô, anh Đình Xuyên, cảnh sát phòng chống ma túy đang rà soát, nhưng sợ rằng vẫn không giữ được đám người này. Cố Chi Du ngồi bên cạnh nghe thấy tiếng hét này liền nhận ra đó là của Thời Vũ và Hàn Tuân. Ở đầu dây bên kia, Tạ Oản Oản vẫn đang tiếp tục nói, bọn họ liên hợp thế lực thật sự quá lớn, chúng ta không thể làm quá tuyệt tình, đám lão hồ ly đó của nhà họ Lệ biết, đoán chắc cũng không dám ý oé. Lệ Đình Xuyên nghiêm túc nghe hết rồi ra lệnh cho cô, nếu không phải do đám phế vật đó, đám người này dám hống hách ở địa bàn của nhà họ Lệ sao? Còn về chuyện nội gián, nhất định phải tra rõ, cần chấn chỉnh lại nhà họ Lệ. Tạ Oản Oản nhận được lệnh cô lập tức đáp lời, được. Ngoài ra ông cụ đã khởi hành về trang viên, mà cuộc trò chuyện này giữa hai người đã được Tạ Giai Nghe đứng một bên nghe thấy hết. Dù thế nhưng cô vẫn vô cùng bình tĩnh, vì cô cho rằng cho dù Phục Chân dám lôi cô ra, cũng không tìm được bất cứ chứng cứ gì, nhưng để đề phòng Cố Chi Du còn nghe được manh mối phiền phức gì đó, cô buộc phải mau chóng giải quyết. Đợi Lệ Đình Xuyên nghe điện thoại xong, Cố Chi Du lúc này liền nói với anh, chồng, điện thoại của em bị rơi trên thuyền, anh cho em mượn điện thoại dùng đi. Đưa điện thoại qua cho cô, sau đó anh lại quay sang căn dặn với người lái, còn bao lâu nữa thì tới, liên lạc với trang viên gọi bác sĩ tới. Lấy được điện thoại của anh,
Cố Chi Du rất dễ dàng đã có phương thức liên lạc của Tạ Oản Oản, cô vui vẻ nghĩ rằng như vậy đã có thể yên tâm thiết kế bẫy rồi. Quay trở lại với thực tại, Tạ Oản Oản giờ đây liền xông vào trách móc, "Thiếu phu nhân, cô thật sự làm loạn quá. Tôi có mấy lần muốn nổ súng trước rồi." Cố Chi Du đứng im lặng quan sát Tạ Giai Nghiên một hồi lâu rồi mới ung dung hỏi, "Tôi vẫn có tự do về thân thủ của mình, nhưng tôi cũng không ngờ cô ta điên cuồng như vậy. Quay lại hết chưa?" Tạ Giai Nghiên lập tức đem máy ảnh đưa ra rồi đáp lời cô. "Rồi." Cố Chi Du lần nữa lại quay sang nhìn Tạ Giai Nghiên, cô cho rằng đã tới lúc để nữ phụ độc ác này offline rồi. Bên phía Lệ Đình Xuyên lúc này, ông nội sau khi biết được mọi chuyện liền tức giận hét lớn, "Lũ khốn này thật to gan. Chuyện này buộc phải tra tới cùng." Lệ Đình Xuyên giờ đây nhanh cầm điện thoại lên rồi nói thêm, "Đúng, tình hình cụ thể cháu sẽ bảo Giang Dịch Cấn báo cáo với ông sau." Ông nội vẫn chưa hết cơn tức lại lần nữa hét lên, nói tới cùng vẫn là nhà họ Lệ hiện nay quản lý quá yếu, để mặc các thế lực khác cưỡi lên đầu lên cổ. Mà Lệ Đình Xuyên lúc này khi cầm điện thoại lên thì phát hiện ra tin nhắn giữa Cố Chi Du và Tạ Oản Oản, đọc qua những dòng tin nhắn này anh vô cùng kinh ngạc. Ông nội giờ đây vẫn chưa thấy được biểu cảm này của anh nên lại quay sang nói, "Đình Xuyên, cháu dứt khoát mượn cơ hội lần này bắt đầu tiếp quản vũ trang của nhà họ." Nhưng lời của ông còn chưa nói xong thì đã thấy anh cong chân bỏ chạy khiến ông vô cùng hoang mang. "Đình Xuyên, cháu đi đâu đấy?" Lệ Đình Xuyên cứ thế mà lao nhanh về phía trước, đầu cũng không thèm ngoảnh lại nhìn ông, "Xin lỗi ông nội, cháu có việc gấp." Tạ Giai Nghiên rất nhanh đã tỉnh dậy, nhưng giờ đây cô đã bị trói chặt vào ghế ngồi. Tạ Oản Oản lúc bấy giờ liền quay sang giải thích, "Thiếu phu nhân, cơ thể của chúng tôi có tính kháng thuốc, lượng thuốc này rất nhanh sẽ mất tác dụng." Tạ Giai Nghiên dù thế nhưng vẫn cứng đầu lên tiếng, "Cố Chi Du, cô đừng tưởng cô đã thắng." Cố Chi Du đứng khoanh tay nhìn, giọng điệu vô cùng lạnh lùng, "Xem ra cô vẫn chưa chết tâm, vậy không bằng để chúng tôi chứng minh một chút, tuy nhiên vật chứng hiện nay có đủ, nhưng cô có tin cho dù tôi nói suông không có bằng cứ, Lệ Đình Xuyên cũng sẽ tin tôi không?" Thấy Cố Chi Du thách thức mình, Tạ Giai Nghiên càng thêm tức giận quả quyết, không thể nào, đại thiếu gia chẳng qua chỉ hứng thú nhất thời với cô thôi. Tôi ngay từ nhỏ thì đi theo bên cạnh anh ấy, thời gian mười mấy năm há lại là thứ cô có thể." Lời cô đang nói tới đây đột nhiên Lệ Đình Xuyên lúc này liền đạp mạnh cửa xông vào. Cố Chi Du." Nhìn thấy anh cả Cố Chi Du và Tạ Giai Nghiên đều vô cùng lo sợ, "Sao anh quay lại nhanh thế?" Lệ Đình Xuyên nhanh chóng lao đến nắm lấy tay Cố Chi Du trách móc, "Em lại giấu anh làm cái gì?" Nhưng nhìn thấy cô hoảng sợ anh lập tức buông ra, "Em bị thương rồi sao?" Cố Chi Du buồn bã rồi nhẹ giọng trả lời, "Bị đánh lén hơi đột ngột, chỉ bị chảy ra chút thôi." Nghe cô nói thế anh chậm rãi quay sang nhìn Tạ Giai Nghiên, "Cô ta làm sao?" Cố Chi Du lập tức đáp lời anh, "Phải. Ong hổ đen tập kích trước đó và hỗ trợ phục chân cũng đều do cô ta làm, bị khai ra như vậy." Tạ Giai Nghiên giờ đây liền hoảng sợ lên tiếng thanh minh, Không, đại thiếu gia, anh nghe tôi giải thích, cô ta đang vu khống tôi, cô ta căn bản không có chứng cứ." Nhưng Lệ Đình Xuyên vẫn cứ nhìn cô với ánh mắt vô cùng lạnh lẽo, "Chứng cứ ư? Tôi xử lý chó dám cắn chủ nhân còn cần chứng cứ gì?" Mà những lời này của anh đã làm cho Tạ Giai Nghiên bị sốc trong giây lát, nói xong anh cũng không ở lại nữa mà nhanh chóng cùng với Cố Chi Du đi ra ngoài. "Tạ Oản Oản, người phụ nữ này đã không xứng với họ Tạ nữa, xử lý sạch sẽ một chút." Tạ Giai Nghiên nghe thấy lập tức bừng tỉnh kêu gào, "Cái gì? Đại thiếu gia, khoan đã, người phụ nữ đó căn bản không xứng được ở bên cạnh anh. Tôi cầu xin anh." Cô không ngờ rằng anh vậy mà thật sự vì một câu nói của Cố Chi Du mà muốn vứt bỏ cô. Nhưng đáp lại cô giờ đây chỉ có giọng nói lạnh lùng của Tạ Oản Oản, "Người không xứng là chị ở bên cạnh đại thiếu gia nhiều năm như vậy, đâu phải không biết kẻ phản bội sẽ có kết cục gì." Thấy Tạ Oản Oản tiến về phía mình cùng với con dao sắc lẹm trên tay, Tạ Giai Nghiên lập tức bật khóc cầu xin, "Không, cô đừng qua đây, tôi đều là vì đại thiếu gia, đều là vì anh ấy." Sau khi cùng Lệ Đình Xuyên đi ra ngoài, Cố Chi Du giờ đây nhìn sắc mặt anh mà vô cùng lo lắng. "Chồng." Lệ Đình Xuyên xem xong đoạn video vừa rồi liền lập tức nói với cô, "Cố Chi Du, em biết Tạ Giai Nghiên từng giết bao nhiêu người không?" Bị anh hỏi đột ngột như vậy, Cố Chi Du cũng đơ ra không biết trả lời thế nào. Lệ Đình Xuyên lúc này liền trưng ra bộ mặt đáng sợ quay sang phía cô trách mắng, "Em vậy mà dám giấu anh đi đối phó với cô ta, không cần mạng nữa à?" Cố Chi Du không dám nhìn vào ánh mắt của anh hiện giờ bèn sợ hãi giải thích, "Thật không ngờ cô ta dám hành hung ở biệt thự nhà họ Lệ. Huống chi còn có Tạ Oản Oản ở đây, cô ấy là người anh sắp xếp tới bảo vệ em, vậy nên em rất yên tâm." Đối với câu trả lời này của cô thì Lệ Đình Xuyên vẫn chưa hết nguôi giận. "Yên tâm ư? Vậy em có khi nào khiến anh từng yên tâm chưa?" Sau đó anh lại lớn tiếng hét lên, "Anh mới vừa cứu em ra ngoài, em lại chạy đi làm chuyện nguy hiểm như này, có phải chỉ khi chảy ít máu mới có thể khiến em nhớ lâu không?" Bị anh hét vào mặt như này, Cố Chi Du vô cùng sợ hãi. Bây giờ em không phải đã bị thương hay sao, còn đau đó, anh không thể bớt hung dữ với em vài câu được à?" Nhưng Lệ Đình Xuyên không vì thế mà nhẹ nhàng với cô hơn, "Còn không phải tự em chuốc lấy à, đi lấy ít thuốc ngoại thương tốt tới đây, nếu để lại sẹo sẽ không tha cho cô." Dù cho anh vẫn lớn tiếng nhưng Cố Chi Du hiểu rằng anh đang rất quan tâm mình, biết được điều này cô liền phì cười. Nhìn thấy cô cười, Lệ Đình Xuyên lại càng khó chịu chất vấn, "Cười, suy ngẫm đàng hoàng hành vi của em đi. Em rốt cuộc tại sao không tìm anh giúp đỡ?" Cố Chi Du lúc này liền tỏ ra đáng thương nói với anh, "Em biết anh xử lý cô ta rất dễ, nhưng cô ta và em là tình địch, em muốn dựa vào chính mình giải quyết, không dựa vào đàn ông." Lệ Đình Xuyên nghe cô trả lời vẫn cảm thấy không hài lòng mà mắng, "Hả, em là đồ ngốc à,
sau đó anh lại đưa tay nhẹ nhàng nâng khuôn mặt cô lên. Tại sao không dựa vào anh, sau này em buộc phải dựa vào anh, cũng chỉ có thể dựa vào anh, hiểu chưa? Mà lời nói cùng hành động ngọt ngào này của anh đã làm cho Cố Chi Du đỏ mặt. Ồ, sau này em sẽ không giấu anh làm bừa nữa. Lệ Đình Xuyên cũng dần dần mà trở nên nhẹ giọng hơn. Em tốt nhất nói được làm được, còn có lần sau, anh quyết không nhẹ tay. Tưởng chừng như hai người lại lần nữa trao nụ hôn cho nhau thì điện thoại của Cố Chi Du đột nhiên reo lên cắt ngang bầu không khí này. Cô vừa mở máy lên thì lập tức đầu dây bên kia đã truyền đến giọng nói lớn. Lệ Đình Xuyên, cậu chăm sóc con gái của tôi kiểu gì đây? Bên phía Chi Chi xảy ra chuyện lớn rồi. Cậu có biết? Nghe thấy giọng nói quen thuộc này, Cố Chi Du ngỡ ngàng kêu lên. À, mà cha Cố khi biết người bên kia điện thoại là cô cũng lập tức thay đổi thái độ. Chi Chi ư? Chi Chi, trời ạ. May mà con không sao, ba gọi mãi cho con không được, con có bị thương không? Cố Chi Du lúc này tựa người vào Lệ Đình Xuyên rồi vui vẻ trả lời. Con không sao, là Lệ Đình Xuyên đã cứu con. Cha Cố sau khi nghe cô nói điều này, ông liền lên tiếng hỏi, nó đi cứu con sao? Thằng nhóc này coi như có lương tâm, bây giờ con đang ở đâu? Ba qua đó ngay. Thấy ông kiên quyết như vậy, Cố Chi Du liền quay sang nói với Lệ Đình Xuyên, ba em muốn tới đây. Mà Lệ Đình Xuyên biết được chuyện này thì lập tức giật mình hoảng sợ. Cái gì? Một lát sau cuối cùng cô cũng đã được gặp lại ba mình. Cha Cố lúc này không kiềm nổi niềm xúc động mà hét lên, Chi Chi, con gái cưng của ba rất lo lắng cho con. Không để cho cô kịp lên tiếng, ông lại tiếp tục hỏi, Chi Chi, nói ra thì con và Lệ Đình Xuyên rốt cuộc là sao thế? Nó vậy mà đích thân đi đón ba, còn gọi ba là ba vợ. Cố Chi Dục giờ đây cũng đã xuất hiện. Anh ngại ngùng nói với Lệ Đình Xuyên, tôi chỉ tới gặp chị của tôi, thuận tiện cảm ơn anh, nhưng anh đừng hiểu lầm, tôi không hề thừa nhận anh là anh rể của tôi đâu. Lệ Đình Xuyên cũng tỏ ra hời hợt mà đáp trả, tùy cậu, em vợ. Nghe thấy hai từ em vợ từ miệng anh, Cố Chi Dục không khỏi bàng hoàng mà hét lớn, em vợ, anh thật sự là Lệ Đình Xuyên sao? Mà những lời này khi vào tai cha Cố cũng khiến ông hoang mang không kém. Trước đây đừng nói là xưng hô, nó còn không thèm đếm xỉa tới chúng ta, sao giờ đột nhiên? Cố Chi Du lúc này cũng chỉ biết mỉm cười cho qua, vì cô biết rằng anh cũng chỉ là vì cô mà thôi. Nhưng chỉ có Cố Chi Dục là vẫn chưa hiểu nên liên tục chất vấn Lệ Đình Xuyên, anh không phải bị đập đầu vào đâu chứ? Mà Lệ Đình Xuyên cũng đã trở nên đầy mệt mỏi nói với anh, cậu vẫn là bớt nói chuyện đi. Thấy Cố Chi Du cứ đứng nhìn mình cười, anh nhanh chóng tiến đến hỏi, em cười cái gì? Cố Chi Du vẫn nở nụ cười toe toét rồi lên tiếng chọc ghẹo anh, đại thiếu gia nhà họ Lệ lần đầu tiên gọi ba vợ và em vợ vẫn khá thuận miệng đó. Lệ Đình Xuyên lúc này nhẹ nhàng mắng cô rồi lại dắt cô đi vào trong, đừng quậy, bên ngoài lạnh, còn không mau đi vào. Mà một màn này giữa hai người đều đã được cha Cố đứng một bên quan sát, đôi mắt ông cũng không giấu đi nổi xúc động. Thì ra là vậy. Nhìn thấy ông đứng nói chuyện một mình, Cố Chi Dục liền thắc mắc đi đến, ba đang nói cái gì? Nhưng cha Cố lại nhanh chóng lái sang chuyện khác, không có gì, đi thôi, hiếm khi tới một chuyến, phải chào hỏi một chút. Nhưng hai người còn chưa kịp đi thì đột nhiên lúc này trước mặt lại xuất hiện một vị khách mới. Ồ, bác Cố, thật là khách quý, cháu quay về đúng lúc thật đấy, cháu là con nuôi của nhà họ Lệ, Tống Tử Ngang, rất chào mừng hai người đã tới. Nhìn thấy Tống Tử Ngang, cha Cố lập tức cất lời chào. Cố Chi Dục đứng bên cạnh ông cũng liền lên tiếng, anh Tử Ngang, lâu rồi không gặp. Nghe thấy cái tên Tống Tử Ngang này, Cố Chi Du có chút ngỡ ngàng ngước nhìn Lệ Đình Xuyên, mà vẻ mặt anh giờ đây không hiểu sao lại vô cùng cau có. Sau đó anh còn cất tiếng dặn dò cô, tránh xa cậu ta ra. Sau khi chào hỏi cha Cố xong, Tống Tử Ngang nhanh tiến về phía Lệ Đình Xuyên vui vẻ nói, anh cả, anh em chúng ta cũng chia xa đã lâu, sao vừa gặp mặt thì phòng bị em như vậy? Nhưng Lệ Đình Xuyên vẫn tỏ ra rất lạnh lùng với anh, ông nội cho phép cậu về rồi ư? Cố Chi Du đứng bên cạnh thầm quan sát Tống Tử Ngang. Cô nhớ rằng trong ký ức của nguyên chủ sao chưa từng thấy anh, mà nhân vật này trong tiểu thuyết cũng rất ít, chỉ nhớ anh là cô nhi do nhà họ Lệ tốt bụng thu nhận, nhưng lại nảy sinh đố kỵ với Lệ Đình Xuyên, thậm chí không tiếc gây hại cho lợi ích của nhà họ Lệ, cuối cùng bị đuổi đi. Tống Tử Ngang lúc này đưa tay lên xoa xoa đầu tỏ vẻ mệt mỏi trả lời, giờ em không phải về nhận sai hay sao? Ở nước ngoài thật sự quá vô vị, vẫn là về nhà tốt nhỉ. Nói đến đây, anh liền thay đổi bộ mặt thích thú nhìn sang Cố Chi Du. Lệ Đình Xuyên nhận ra liền xoay người cô rời đi. Tôi còn có khách phải tiếp đãi, đừng tới cản trở. Mà Cố Chi Du cũng cảm thấy hơi nghi hoặc về ánh mắt vừa rồi của anh, nó lộ liễu tới mức muốn lột sạch cô, ăn tận xương. Thấy hai người rời đi, Tống Tử Ngang cũng quay lưng bước, ha, không cần vội, chúng ta có thời gian. Cha Cố lúc này đã ngồi vào bàn cùng với mọi người, ông tươi cười nói, chú Lệ, đêm khuya ghé tới, thật sự đã làm phiền. Nghe ông nói vậy, ông nội liền vui vẻ đáp, dù sao cũng xảy ra chuyện lớn như vậy, cậu nóng lòng cũng là điều dễ hiểu, may mà con trai con gái của cậu đều bình an vô sự. Cố Chi Du và Cố Chi Dục giờ đây thì đang ở bên ngoài chờ đợi, cha Cố và Lệ Đình Xuyên đều kêu bọn họ đợi ở ngoài, cũng không biết muốn nói cái gì. Mà lúc này cầm điện thoại lên, Cố Chi Du hơi ngạc nhiên vì tin tức rất nhanh đã lên hot search, cư dân mạng giờ đây như bùng nổ vì scandal chấn động này, nhưng đọc hết một lượt, cô vẫn cảm thấy thắc mắc. Kỳ lạ, chuyện của kẻ đứng sau hoàn toàn không nhắc tới. Cố Chi Dục lúc này nhớ người qua xem cùng liền trả lời, bởi vì trước khi chưa hoàn toàn can thiệp, nhà họ Lệ chỉ có thể xử lý trước như vậy, trước tiên công bố thông tin sự kiện, không cho thời gian thở để bọn họ động tay động chân, mới có thể nắm ưu thế chính. Lệ Đình Xuyên nói như vậy, Cố Chi Du lặng im nghe anh nói xong thì ngẫm lại, vậy sao?
Cô cho rằng dù sao tội ban đầu không có xảy ra, nhà họ Lệ cũng không có lý do mạo hiểm đi đắc tội những gia tộc lớn đó. Cố Chi Dục giờ đây lại tiếp tục nói, chị. Lệ Đình Xuyên còn nói, chị là vì lo lắng em xảy ra chuyện mới đi tham gia show. Cố Chi Du nghe thấy thì lo lắng nhìn qua anh, cô không nghĩ Lệ Đình Xuyên lại nói cho Tiểu Dục. Chị chỉ là nghe nói mà thôi, vừa hay em cũng đang giận dỗi chị nên chị cùng tham gia show với em. Mà câu trả lời này của cô đã làm cho Cố Chi Dục kích động hét lớn, chị, tại sao chị không nói cho em, chị làm vậy là quá nguy hiểm. Nhìn thấy anh lo lắng cho mình như vậy, Cố Chi Du có chút không nói nên lời. Thói quen của cô trước kia là một mình chịu đựng tất cả, bởi vì không có ai sẽ quan tâm tới cô, lo lắng cô bị thương. Nhưng bây giờ lại khác rồi, mà Cố Chi Dục giờ đây nước mắt rất nhanh đã rơi xuống, anh ôm chầm cô rồi khóc nấc lên, vốn là em bảo vệ chị, may mà không xảy ra chuyện, chị lần sau không được như vậy nữa. Cảm nhận được cái ôm ấm áp này của anh, Cố Chi Du rất xúc động trả lời, chị hứa với em, không sao rồi. Tiểu Dục, cô biết rằng bản thân có người nhà quan trọng, còn có người chồng kêu cô đặt bản thân lên vị trí đầu tiên, rồi hai người cứ như thế ngồi ôm nhau mà không hề hay biết rằng Tống Tử Ngang đang đứng đằng sau chụp lén. Ha ha, hình ảnh này thật đẹp. Bỗng nhiên lúc này có giọng nói vang lên làm anh giật mình, Tống Tử Ngang, anh Đình Xuyên sẽ giết anh. Tống Tử Ngang quay đầu lại nhìn, anh mỉm cười khinh bỉ, con chó trung thành như cậu trở về thật đúng lúc. Mà con chó anh nhắc đến chính là Dịch Cấn. Dịch Cấn lúc này đưa tay chỉnh lại cà vạt rồi lạnh lùng đáp trả, đâu có bằng anh, bị đuổi ra nước ngoài lâu như vậy, lại cứ đột nhiên xuất hiện vào ngày này. Tống Tử Ngang liếc nhìn Dịch Cấn lướt qua mình rồi tiếp tục cười hỏi, cậu cảm thấy tôi có liên quan tới chuyện lần này ư? Có chứng cứ không? Nhưng Dịch Cấn không trả lời vào ý chính mà chỉ lạnh lùng bảo, anh đừng quá ngông cuồng, anh suy cho cùng là họ Tống. Còn nữa, tránh xa Cố Chi Du ra, đây là lần đầu tiên cũng là lần cuối cùng tôi cảnh cáo anh. Bị nói thế này, Tống Tử Ngang dù cảm thấy rất khó chịu nhưng cũng chỉ hừ lạnh. Khoảng một lát sau, cha Cố sau khi nói chuyện xong với nhà họ Lệ liền đi ra ngoài. Cố Chi Du nhanh tiến đến bên cạnh ông quan tâm hỏi, ba, phải đi nhanh vậy sao? Cha Cố giờ đây trông rất hài lòng mỉm cười đáp, chuyện ba muốn biết đều đã biết rồi. Còn Lệ Đình Xuyên lúc này bước ra nhìn thấy Cố Chi Dục khóc anh liền bật cười trêu chọc, không nhìn ra em vợ còn khá thích khóc. Cha Cố cùng Cố Chi Du bước lên phía trước, sau đó ông quay sang cô nghiêm túc dặn dò, Chi Chi, chuyện mà ba và nhà họ Cố có thể làm cho con không nhiều. Vậy nên lúc đầu ba đồng ý con gả vào nhà họ Lệ là sự hy vọng có thể cho con một sự bảo vệ tốt hơn ở trong đám cưới của con. Ba đã nghĩ lại, làm như vậy có phải đã sai không? Vậy nên lần này ba tới vốn là muốn đón con về nhà, nhưng bây giờ ba đã yên tâm rồi. Chi Chi, chỉ cần con bình an hạnh phúc, ba không còn mong cầu gì khác. Vừa nói ông vừa dẫn cô đến gần Lệ Đình Xuyên, con gái của ba, nhờ vào con. Thấy bàn tay Cố Chi Du được đặt lên tay mình, Lệ Đình Xuyên liền nhanh chóng nắm chặt rồi kéo cô về phía mình. Đương nhiên rồi, cô ấy là vợ của con. Tập truyện đến đây kết thúc rồi. Nếu thấy hay cho mình xin một like, một chia sẻ để mình có thêm động lực ra nhiều video nữa nhé. Nhớ bấm theo dõi để xem tiếp những tập tiếp theo. Chúc các bạn có một ngày tràn đầy năng lượng.